bay bòn bao giờ đi ta tất cả các trò sóng bay một tô quân một song hàng tới cái mình ăn nhà tôi mà đấy. Chỉ rất hẹp con. Cái một tô nữa ở ra đấy đó, cả là cái nó xe hay hơn. Nó một tô còn sang cao đó. Nói rồi, mà con lại tôi. Đây cho cô sao đấy? À, cô sao có ngon nữa. Okay. Ui. Nhẹ. Sau là dùng lấy bảo vệ bà ca chọc ca nó ba cái nào ba đó chọc
Vâng, vâng. Tạo vô là tiền đấy. Parang